Mời các bạn cùng tiếp tục theo dõi bộ truyện Đừng khóc. Chỉ cần phát ra tiếng là sẽ bị cô ấy phát hiện. Như này thì phải đáp lời sao đây? Chương 7. Không nói chuyện được. Em bảo này, chúng ta mau đi trước đi. Để ông đợi lâu quá không tốt đâu. Lạc Trạm, anh có lên lầu không đây? Người này thế mà lại là Lạc Trạm, người bắt nạt Lạc Tu, vị hôn phu của chị. Sợ mình thế à? Đề phòng như con nhím con vậy. Cũng thú vị thật đấy. Lạc Trạm, em đang nói chuyện với anh đấy. Anh nhìn người khác làm cái gì? Tiểu thiếu gia cậu sao thế? Vừa nãy chẳng phải hồng của cậu còn tốt sao? Còn thế được nữa. Thì ra là bị đau họng à? Em bảo mà, sao anh có thể không thèm để ý đến em được chứ? Có phải anh không muốn cùng đi với Đường Nhiễm không? Cô ta không nhìn thấy gì cả. Cô ta phiền thật. Nếu anh để ý điều này thì chúng ta đi trước đi. Lạc Trạm, thế mà làm mình mất mặt trước bao người vậy. Đều tại con mù Đường Nhiễm kia. Thiếu gia lấy bánh ngọt làm gì? Đi trước. Đường tiểu thư, chúng ta đi thôi. Được. Lão tiên sinh, thiếu gia với tiểu thư Đường Nhiễm đến rồi.
Mấy đứa đến rồi. Diễn cũng ra gì đấy. Cháu chính là Đường Nhiễm nhỉ? Cháu chào ông Lạc. Rồi. Bình thường ông nội hô mưa gọi gió trên thương trường, sao lại khách khí với cô ấy thế? Lạc Trạm, em Đường Nhiễm của cháu không thấy gì, không biết để em ấy ngồi xuống à? Không cần. Mình đáng sợ đến thế sao? Cảm ơn. Không biết Đường nhẹ nhàng chút, cháu là giặc cướp à? Người ta bảo cảm ơn, thế mà không đáp lại một lời. Lão tiên sinh, đột nhiên thiếu gia bị đau họng, không nói chuyện được. Bị đau họng? Chẳng phải sáng còn tốt đó sao? Chắc là đột nhiên đau. Vậy thì cháu cũng ngồi xuống đi. Anh ta sao lại ngồi cạnh mình? Âm sắc này sao có chút giống Lạc Tu thế?